미식 여행지로 유명한 베트남. 그중 가장 눈에 띄는 음식 크레이피쉬. Tôm hùm Việt Nam là quýt Việt Nam phái. ok. 갑각류의 왕으로 불리는 고급 식재료 크레이피쉬를 양식하는 사람들이 있습니다. Đúng rồi, họ vẫn do là sống ở trong đó không, chiều họ về. 회사율이 높아 키우는 내내 마음을 놓을 수 없는 힘든 작업. Không về nhiều xe bách lắm. Nghe tăng mấy, hai tăng mấy, ba tăng mấy có. 베트남 사람들이 좋아하는 또 다른 음식 멸치. Thành công là 22 trước, còn giá là 70 trước. 매일 새벽 멸치를 구입하기 위해 몰려드는 사람들. 이곳 사람들에게 멸치는 가장 중요한 생계 수단입니다. thời tiết nó nóng làm này nó cũng mệt. 새벽부터 저녁까지 이어지는 고된 작업의 연속. Lần đầu rồi bắt đầu thấy tàu ông nắng là bưng ra, mà tàu mưa là bưng chạy vô. Cứ vậy mà cứ thế mà làm. 최고의 맛을 선사하기 위해 더운 날씨에도 고군분투하는 베트남 사람들을 만나봅니다. 베트남 남부를 대표하는 국제적인 도시 호치민. 베트남 최대 경제 중심지로 매년 수백만 명의 해외 관광객들이 찾는 관광의 중심지이기도 합니다. 밤이 되면 더 활기가 넘치는 호치민. 밤에 사람들이 가장 많이 몰리는 곳은 야시장입니다. 낮은 덥고 습한 기후라 오후부터 활동하는 사람들이 많아 야시장이 발달했다고 합니다. 이곳의 하이라이트는 길거리 음식. 특히 해산물은 종류도 많고 맛있는 걸로 유명합니다. 그중 유독 눈에 띄는 것이 있는데요. 이건 과연 뭘까요? Tôm hùm. 베트남 야시장에선 랍스터를 흔히 볼 수 있다는데요. 자세히 보니 우리가 아는 랍스터와는 조금 다르게 생긴 것 같은데요. Đâu cái nếu mà tôm lớn nữa là hùm Alaska chứ còn hùm này hùm bông của Việt Nam mình. Tôm hùm Việt Nam là quýt Việt Nam phái. 정확한 명칭은 스파이니 랍스터, 크레이피쉬라고도 불리는데요. 베트남에선 랍스터라고 불린다고 합니다. 가장 큰 특징은 집게발의 유무입니다. 베트남 사람들이 좋아하는 이유가 있다는데요. Cái tôm hùm này á, là theo ông bà xưa của mình hồi xưa á, là sư tích của nó là nó sống thọ tới 80 tuổi, 90 tuổi thì người ta ăn ta sẽ thọ. Đó thì bởi vậy cái phong tục ông bà mình mới phái là nó tôm hùm ăn thọ. 그래서 크레이피쉬는 야시장 메뉴들 중에서도 꽤 잘 팔리는 음식이라네요. 그런데 이건 좀 색깔이 달라 보이는데요. Còn mấy con đó là nó bị ngợp. Tại vì mình chở vô nhiều quá cái nó bị ngợp thì mình đem qua mình luộc. Còn cái hàng sống thì mình để thả hồ. Đó. 살아있는 것보다 가격이 저렴해 인기가 많다고 합니다. Đây là phô mai, phô mai nữa. Có với tỏi, có hành. Cô mua, ăn ở đây rất ngon nên cô rất thích đến đây ăn. Cô mua nè, của cô. 진짜 맛있어 보이는데요. Con tôm này á, là nó đã luộc qua một lần rồi là giá nó chỉ có 550. Nếu mà nó còn sống như hàng ngoài kia á, là nó tới 900 rồi. 살아있는 것에 비해 가격이 절반 정도로 저렴한 가격에 구입할 수 있어 더 많이 팔린다고 합니다. 야시장에선 크레이피쉬를 구이로 많이 먹는데요. 먼저 반을 자른 후 불 위에서 구워줍니다. Tôm này á, thì mình khoảng cỡ 15 phút thôi. Tại vì tôm này mình luộc qua sơ qua thôi chứ không phải luộc chín. Mình luộc khoảng cỡ 10 phút là nó săn con tôm rồi cái nó để tróc da đó. Mình đem ra đây mình hơ lại rồi nó vàng da là bỏ sót lên rồi lên. 대부분 삶거나 구워 먹는 것과 달리 이곳에선 좀 특별한 방법으로 먹는다는데요. Này là bơ tỏi, muối ớt, mỡ hành với lại phô mai.
다양한 소스를 이용해 맛을 더 풍부하게 즐긴다는데요. 칠리는 젊은 층에 특히 인기랍니다. 다음은 마늘 소스인데요. 마늘의 풍미가 살에 배어 있어 랍스터와 꽤 잘 어울린다고 합니다. 이번엔 치즈 소스. 치즈의 진한 향이 부드럽게 녹아들어 맛의 풍미를 올려준다는군요. 마지막은 파 오일 구이. 파의 향긋함이 오일과 어우러져 담백한 맛이 일품이라네요. 크레이피쉬와 함께 먹으면 잘 어울리는 채소 라우람을 밑에 깔고 그 위에 4가지 소스를 발라 구운 크레이피쉬를 올리면 완성입니다. 드디어 기다리던 손님상으로 출발합니다. 크레이피쉬는 구울 때부터 향으로 입맛을 자극하는데요. 도착하자마자 잘라 맛을 봅니다. 갖가지 소스를 발라서 구운 크레이피쉬 맛이 어떨지 저도 진짜 궁금한데요. Dạ rất là ngon à, tôm thì thịt chắc nè, rồi thêm hương vị nguyên liệu để chế biến thêm con tôm làm cho nó dậy mùi thêm ngon hơn nữa, với lại thịt tôm rất là tươi. 이번에는 살아있는 크레이피쉬를 들고 오는 손님. 보기에도 싱싱해 보이는데 맛이 다를까요? Bây giờ bắt đầu mới được ăn con này nè. Hôm nay mình mới dám ăn con này nè, gan nè, hôm nay liều với tụi con luôn để biết cái nào ngon nè. 살아있는 것은 완전히 가르지 않고 이렇게 칼집만 넣어 굽는다고 합니다. Giống hết, nói chung là hồi sống nó cũng cái màu xanh như vậy, mà nó chết nó cũng màu như vậy, chứ nó không đến nỗi là nó có khác. Còn con này đó giờ nó sống nó cũng màu bông nè, mà nó chết nó cũng bông thôi, nó không có đổi được màu da. 살아있는 크레이피쉬는 달큰한 속살을 잘 느낄 수 있도록 비교적 양념 맛이 약한 마늘 오일을 올린 것이 제일 잘 나간다고 합니다. 귀한 몸값 자랑하는 크레이피쉬 구이인데요. 신선한 상태에서 조리하기 때문에 한 번 삶아 놓았던 것보다 살이 훨씬 부드러운 것이 매력이라고 합니다. Lột cho ăn miếng được không? Con cắt cho bà đi. 큰 마음 먹고 나온 외식. 가족들 모두 크레이피쉬 맛에 흠뻑 빠졌습니다. Mày qua đây ngồi ăn được. Thì nó có chất bổ dưỡng, có chất dinh dưỡng đồ phải không? Ăn để cho nó chắc xương không? 그렇다면 이 크레이피쉬는 도대체 어디에서 오는 걸까요? Dạ, cái này thì em nhập từ bãi biển của Phú Yên, đó, của miền Trung. Dạ, tôm này là tôm Phú Yên là số 1. 크레이피쉬를 찾아 도착한 곳은 푸옌의 뚜이호아. 이곳은 호치민에서 비행기로 1시간 거리에 있는 베트남 남동부 해안에 위치해 있는 곳입니다. 바다 위에 떠 있는 수많은 배들 사이로 동그랗고 작은 배들이 열심히 움직이고 있는데요. Cái thuyền đây là người dân ở địa phương đây là thường là dễ cho tôm anh đang định đi ra biển nuôi tôm hùm. Lên thuyền này lên mình di chuyển ra bên cái gì đây? 수심이 얕아 큰 배가 육지까지 닿질 못해 바구니 배를 이용해 배까지 이동합니다. Không học xưa đến giờ, xưa tới bây giờ cách đây cũng 70 năm á. Đầu nước á, nó cách sống đầu nước nó dễ nuôi nên người ta hạ nuôi nhiều. 푸에는 베트남 랍스터의 수도라고 불리는데요. 바람의 영향을 받지 않고 수온이 일정해 전국에서 가장 큰 규모로 크레이피쉬 양식이 이루어지는 곳입니다. Tầm 7.000. Đúng rồi, họ vẫn do lại họ sống ở trong đó không mà chiều họ về. Tầm 5.000 người. 흡사, 뗏목과 같은 형태로 수면 위에 떠 있는 이 구조물들이 바로 크레이피쉬 양식장입니다. 육지에서 20여 분을 달려 드디어 한 양식장에 도착했습니다. Chào anh à. Anh cà phê không à? Bây giờ tụi em đến hỏi mua một con tôm à. Dạ.
Anh mới giúp tụi em một con tôm để nấu ăn. 바로 드신다고요? 왜 여기서 드세요? Anh ở đây cho nó ngon, ngồi bị bếp lên còn sống cho bạn cho nó ngon luôn à. 양식장에서 바로 먹을 수도 있다네요. Giờ xuống tầm giờ xuống bếp nè. 물안경과 산소 호스를 착용하고 거침없이 양식장으로 들어가는 작업자. 그런데 양식장 형태가 좀 신기한 것 같은데요. 양식장 그물이 호리병 모양으로 되어 있어 윗부분에 있는 입구를 통해 들어가서 잡는 구조입니다. 양식장 안으로 들어가자 굉장히 많은 수의 크레이피쉬들이 눈에 띄는데요. 보통 양식장 한 칸에서 500마리 정도를 키운다고 합니다. 껍데기가 두꺼운 갑각류지만 예민해서 쉽게 다리가 떨어지거나 상처가 나기 때문에 조심스럽게 한 마리씩 잡는 것이 중요하다고 하네요. 그런데 가격은 얼마일지 궁금해지는데요. Đó giá 800.000 ký hả? Nếu mà 800.000 ký 4 lạng 400. 확실히 식당보다는 저렴해서 근처에 사는 사람들은 대부분 양식장으로 먹으러 온다고 합니다. 그런데 바다 위인데도 가스불이 있네요. Điện mua nấu nè, bây giờ tháng đi là ít đánh á, nấu ga cho nên không đủ điện nấu. Mình bắt như mình mua 3 tấm như này, 3 tấm to rồi bắt lên rồi bắt cái bóng đèn nó ché sáng. 바다 위에 떠 있는 양식장에서 숙식을 모두 해결할 수 있는데요. 요리는 물론이고 잠까지 잘 수 있도록 만들어져 있습니다. 이곳에서 가족 3명이 함께 일을 합니다. 총 책임을 맡고 있는 아버지와 어머니와 아들까지 가족들이 함께 일을 하는 데는 이유가 있습니다. Đi ngủ cá tài ở ngủ dữ. Ban đêm mà nếu dán ngư là sợ nó táo lên dán ngư bé, cho nên nó táo nó rinh mà nó tách. 도난을 막기 위해 또 하는 것이 경비견을 키우는 것이라고 합니다. 낯선 침입자가 있을 시 짖어서 쫓아내기 위해서라고 하네요. Ví dụ như mà nó thấy mình lâu ngủ là nó ra nó trộm nữa. Làm sao không có trộm được, chỗ nào có trộm. 그래서 밤에도 한 명은 집에 가지 않고 양식장을 지켜야 한다고 합니다. 그 사이 크레이피쉬가 먹음직스럽게 익었습니다. 별다른 양념 없이 15분 정도만 익혀주면 된다고 합니다. Rồi ngồi xuống anh. 빨갛게 잘 익은 것 같은데요. 크레이피쉬를 구입하면 요리는 따로 가격을 받지 않고 서비스로 해주신다고 하네요. Rất tuyệt vời. Tôm hùm mà chạy đây nó còn sống mình biết lên nó ăn nó ngon hơn. 그래서 단골이 꽤 많습니다. 아들이 어딜 가려는 것 같은데요. Lấy hũ cha tôm này, tôm hùm. Nó lòi vào sáng nó ăn răng nó cứng hơn răng mình luôn mà. 크레이피쉬 양식장 바로 옆에서 먹이로 줄 굴도 함께 양식하고 있습니다. 먹이도 함께 키워 양식 비용을 줄이고 있는 거죠. 종자부터 가져와 키우기 때문에 힘이 들긴 해도 크레이피쉬에게 신선한 먹이를 줄 수 있고 경제적인 면에서도 도움이 되니 일거양득입니다. 특히 굴은 크레이피쉬가 제일 좋아하는 먹이라고 합니다. Nếu mà cha tôm ăn thì tầm cỡ 7.000 một ký. Hầu đây mình nuôi từ hầu giống á, hầu giống mình nuôi lên nên chi phí cũng thấp. 양식장은 대나무로 만드는데요. 그래서 걸을 때마다 출렁거리고 좁기도 해서 조심하지 않으면
자칫 위험할 수도 있습니다. thời gian lâu quá nên nó hơi nguy hiểm. Mình đi mình sới nó thọc chân xuống ở giữa cây á, trơn. 굴 수확을 마치고 크레이피쉬 먹이를 주러 출발합니다. 초록색 그물이 현재 크레이피쉬를 키우고 있는 양식장입니다. 껍질째 줘도 잘 먹어서 굴은 양식장 안에 통째로 넉넉히 넣어줍니다. Để làm được 7-8 năm rồi. Người đây nó cũng được, kiểu nó không áp lực. 그 시각 아버지와 어머니도 양식장에서 일을 하고 계신데요. 가까이 가서 보니 부모님도 먹이를 주고 계십니다. 그런데 크레이피쉬가 아닌 것 같습니다. 물 위로 펄떡펄떡 뛰어오르는 것의 정체는 물고기입니다. Mình nuôi cá chung với tôm á, tôm lông á, cho nó sạch, nó dưới nó ăn rem đồ dơ đồ, cho nó sạch cái lông mà mình đỡ ngứa. 현재 양식하는 물고기 양은 약 45,000마리 정도. 하루에 사용하는 사료 양만 무려 200kg이 넘습니다. Cưa các ông chia học cưa á chị lên với sao ông lâu một beo ông đánh tới ông thổi tao lui và sao thấy mày dắt thì không thấy đi kiểm bắt thì không à. 양식하는 수가 늘어나면서 물고기 판매로도 부수입을 올리고 있다고 하네요. 이때 배 한 척이 양식장으로 들어옵니다. 휭 방칸 씨가 미리 준비해 놓은 크레이피쉬를 가지고 옵니다. 모두 죽었거나 상태가 좋지 않은 것들입니다. Mấy bữa thì giá tôm, đây là giá tôm ngọt, còn giá tôm xuất khẩu nó sẽ khác. Tổng 1.110.000. Ngày nào cũng mua anh. 가격이 저렴하다 보니 이런 크레이피쉬만 사러 오는 전문 상인들도 많다고 하네요. Bắt đi cân là mình đi ghi mình chở đi chỗ khác. Đây là con tôm đi là cũng như giờ nó xử lý đé rồi á, con tôm đi này nó chết á, còn tôm mình còn nguyên là tự nhiên. 상태가 안 좋은 물건을 구입하러 온 상인이 떠나고 이번엔 제대로 된 싱싱한 크레이피쉬를 판매할 차례. 매일 아침 항구에서 크레이피쉬만 판매하는 장이 열린다고 합니다. Dạ, trong đó chỉ cũng mấy ngàn tấn á anh, mấy ngàn tấn á, số lượng rất là nhiều rồi. Trung Quốc bây giờ Trung Quốc mua là không có hết, bây giờ Hàn Quốc ăn không ít lắm, dường như là ế hàng. 장은 오전 7시쯤 열리는데요. 신선한 크레이피쉬를 사려는 사람들로 항상 붐빈다네요. Em đang lựa tôm anh, đang bắt tôm, đang lựa tôm. 그럼 좋은 것과 나쁜 것은 어떻게 구분하는 걸까요? 기준이 있다고 합니다. Tiêu chuẩn tôm xuất khẩu là bụng nó trắng, đẹp, không có mấy cái đường trắng đường số, còn đuôi nó đều, nó không có cháy hay sưng lên, nó không phồng lên. 크레이피쉬는 무게로 가격이 책정되는데 최상품은 1kg당 90만 동, 한화로 약 5만 원 정도에 거래됩니다. Ít hàng bao cân đường tấn à? Ế, hôm nay Trung Quốc nó ế, nó ăn ít lại, hôm qua là đông. Hôm qua là nhiều xe bắt lắm, nghe tăng mấy, 2 tăng mấy, 3 tăng mấy có hết. 오늘 판매된 크레이피쉬는 모두 중국으로 수출된다고 합니다. 이때 항구로 배 한 척이 들어옵니다. 저 상자엔 뭐가 들었을까요? Đây, trong ý này dùng lần không hai nha mẹ này. Đây nè, hai cái dùng này. Đang ăn cuốn bóc này, không đây đưa ra ăn mực xong. Đâu. Trong cái thùng đang đựng gì vậy chị ơi? Tôm giống.
부화한 지 얼마 안 된 크레이피쉬를 양식장으로 옮기는 중입니다. Nuôi lớn lên đó, cứ quay quay 4 lạng mình bán. 4 lạng đồ có tùy theo. Ở đây dế là kẻ nào thiếu. 어린 크레이피쉬는 특히 폐사율이 높아서 자주 구입할 수밖에 없다고 합니다. 어떻게 생겼는지 궁금해지는데요. Cái chiếc 보여 하나도. coi lọt nước coi rồi. 사실 전문가들도 안 보이는 건 마찬가지입니다. Một lần là mẹ mang tổng bao nhiêu con về? 2.000. 부화한 지 150일에서 200일 정도 된 상태인데요. 몸 색깔이 반투명해 눈과 더듬이 빼고는 잘 보이질 않습니다. 그럼 이건 어디서 가져오는 건가요? Nó khác chứ, tại con giống con phi á, hồi kia nó phi á, thì là con tôm nó nuôi nó mau lớn hơn, nó ngắn thời gian lại. Còn thằng Indo á, thì nó phải chậm hơn thằng kia vài tháng. Còn thằng Việt Nam cũng ngang ngửa với Indo, vậy thôi. Thằng phi á là mạnh hơn, con tôm mà lớn giống bự hơn. 이번에 가져온 것은 인도네시아산입니다. Đó, ở trên keo đổ từ từ xuống. Đó. 다칠 수도 있어 물속에 넣는 것도 신경을 써야 합니다. Không, bỏ cứ một lòng vậy mình làm, có người ta bỏ 1.000 con, có người bỏ 500, rồi đúng một tháng mấy ấy mình cạo lên, có người ta để 2-3 tháng ta cạo, nên nó trắng lộn. Con tôm đây nó không, mà cho ăn màu nó thiếu, nó trắng lộn. 보통 1년 정도 키워 500g에서 700g이 되면 판매합니다. 다시 휭방칸 씨의 양식장으로 돌아왔습니다. 그런데 갑자기 양식장에서 왜 낚시를 하는 걸까요? Bác lên anh. 오늘 점심 메뉴입니다. Cá này tên là gì anh? Cái đây là cái mú. 반찬이 없을 땐 오늘처럼 낚시를 해서 먹기도 한다네요. 방금 잡은 싱싱한 생선으로 시원한 탕을 끓이려고 합니다. 다음 메뉴는 피쉬 소스를 넣고 짭짤하게 졸인 돼지고기 볶음입니다. 반찬이 꽤 많은데요. 그런데 이번엔 점심 준비를 하다 말고 꽃을 다듬습니다. Anh từ mặt ba núi nổi tâm cái này. Mưa từ mặt ba nó mưa xuống cây là từ nó mọc lên. 야생 울금은 보통 뜨거운 물에 잠깐 데쳐 먹는데요. 살짝 매콤한 향이 나서 입맛을 돋우는 반찬으로 자주 먹는다고 합니다. 이제 하나씩 완성된 음식들이 자리를 잡습니다. 아들이 좋아하는 돼지고기 볶음과 쫄깃한 생선살이 매력적인 대왕 범바리로 끓인 탕까지 근사한 한상이 차려졌습니다. 오늘은 일하느라 점심이 늦어서 그런지 더 꿀맛입니다. Bây giờ mình dân biển mà mình phải làm thế. Mình phải làm nghề đi, chứ mình đâu có làm nghề gì. Mình cũng nhờ làm ở đây mình để nuôi trang trải trong gia đình, chứ mình không có nghề gì làm hết. Tôi lại bữa với anh em về nước nha. 도난의 위험이 있어 한 사람은 양식장을 지켜야 합니다. Bữa anh cung đây đi đâu? 보통 오전 7시에 나와 오후 6시쯤 퇴근합니다. 어느새 밤 10시. 그런데 이 늦은 밤 휭방칸 씨가 다시 양식장에 나오셨습니다.
고될 때도 많지만 양식장을 하며 자식들을 모두 키워냈으니 참 고마운 일입니다. Bây giờ mình cũng nuôi tôm, rồi mình mai mốt mình già mình làm không nấu thì con nó cũng theo mình nó nuôi để nó kiếm vài ngày nó sống bình thường như mọi người khác. 또 다른 베트남의 맛을 찾아 도착한 곳은 송카우. 송카우는 푸옌성 북부의 해안 도시로 아름다운 자연과 바다 경관으로 유명한 곳입니다. 사람들이 너나 할 것 없이 분주하게 무거운 짐을 바구니 배에 싣고 있습니다. 뭐라는 걸까요? Mình đưa đá mình bỏ ra, ví dụ có cá mình muối, cá cơm với cá gì cũng được, lượng cá gì cũng bắt được hết á. 크레이피쉬 양식을 하던 뿌이호아 지역과 마찬가지로 수심이 얕아 바구니 배를 이용해 얼음을 운반하고 있는 건데요. 얼음 하나의 무게가 25kg 정도 되기 때문에 운반이 쉽지 않습니다. Hai mình không là 22 trước, còn giá là 70 trước. 그런데 짐이 너무 무거워서 장정 4시 밀어도 배가 꼼짝도 안 합니다. 자, 이거 무사히 출항할 수 있을까요? Dạ có chứ, ví dụ cái cách đẩy cũng được cho mà ví dụ nước nó vô á, nước xém lên nó rồi bắt đầu nó vô đẩy, mình đẩy xuống cho nó nhanh. 짜짜짜. 아이고, 들어갔네요. 역시 경험에서 나온 노하우가 참 중요한 것 같습니다. Rồi gửi 6 giờ, 6 rưỡi vô à. 5 rưỡi vô. 5 rưỡi 6 giờ vô. 송카우 항구의 멸치잡이 배들은 매일 오후 4시에서 5시 사이면 모두 출항합니다. 멸치잡이가 시작됐습니다. 칠흑 같은 어둠을 밝히는 은빛 멸치들이 그물 가득 잡혀 올라옵니다. 무게를 줄이기 위해 뜰채로 연신 멸치를 끌어올리는데요. 잠 한 잠 못 자고 깊은 밤까지 노력한 보람이 있습니다. 이 지역 사람들에게 멸치는 단순한 생선이 아닌데요. 생계를 유지해주는 중요한 수단입니다. 치열했던 밤이 지나고 날이 밝았습니다. 바다로 나갔던 배들이 해변가로 몰려듭니다. 밤새 잡은 멸치는 다시 바구니 배에 실어 무트로 운반됩니다. 송카우 지역에서 잡힌 멸치는 품질이 좋은 걸로 유명한데요. 그래서 베트남 전역으로 유통된다고 합니다. 이른 아침인데도 불구하고 멸치를 사려는 사람들로 북적입니다. 멸치로 유명한 마을답게 이곳에서 잡힌 멸치는 다양한 곳으로 팔려나가는데 그중 가장 품질 좋은 멸치가 사용된다는 곳으로 따라가 봤습니다. 방금 구입한 멸치를 풀어놓는데요. 뭘 하려는 걸까요? Mình đang chuẩn bị làm cá cơm để muối nước mắm. 느엉맘은 멸치 등 작은 생선을 발효시켜 만든 베트남식 액젓입니다. Người Việt Nam mình ăn rất chia nhiều. Nói chung vùng toàn bộ ngoài từ Quảng Bình rồi ra là hầu như là ăn. Ở miền Nam thì nói chung cũng thỉnh thoảng, nhưng mà là khi nào ăn ở đây thôi là cái hương vị của nó khác, không có cái hương vị nào nó giống nữa, là không ăn được ở đâu nữa. 느엉맘 소스는 베트남 사람들이 가장 많이 먹는 소스 중 하나인데요. 생선 요리는 물론이고 쌀국수에도 들어가고 고기 요리를 할 때도 들어가는 베트남 식탁에서 빠질 수 없는 기본 양념입니다. 만드는 법은 비교적 간단한데요. 멸치와 천일염을 5:1 비율로 섞어줘야 하는데 이 비율을 잘 맞춰야 맛있는 느엉맘이 된다고 합니다. Là nó phải đều như này là nó không hư, kể cả nó sâu cỡ nào sâu nó vẫn hư.
요즘은 느엉맘 제조가 공장화됐지만 판옥남 씨는 부모님 때부터 해오던 전통 방식을 유지하고 있습니다. Mình chỉ cần trộn cá với muối đều mình đổ vào hũ là được. Xong rồi thì bắt đầu mình mới bỏ cái ống tre vào rửa để mình lọc á, là công đoạn sau cùng. 이번엔 작업자가 파인애플을 꺼냅니다. Tại vì mình bỏ vào nước mắm cá cơm á là để vừa khử mùi tanh, vừa làm nước mắm nó thơm hơn, nó không bị nặng mùi và làm nước mắm nó ngon hơn. Là đúng rồi, tại vì mình muối cá cơm truyền thống á, mình không qua chất xử lý, không qua chất bảo quản. 마지막으로 항아리 가운데 대나무 관을 꼽아주고 멸치가 떠오르는 것을 방지하기 위해 대나무 판을 올려주면 담는 과정은 끝이 납니다. 그럼 전에 담아놓은 것을 한번 볼까요? Được 2 tháng. Cái này là 2 tháng. Bắt đầu mình đảo hàng ngày như này. Đấy. Một ngày mình đảo 2 lần, sáng sớm. 매일 이렇게 섞어줘야 깊은 맛이 난다고 하네요. Là cái này là được hơn 1 năm. Đấy, 1 năm bắt đầu giờ mình bắt đầu mới lấy. Đấy. 그럼 숙성은 얼마나 해야 먹을 수 있는 건가요? Mình muối nó khoảng cỡ 11 tháng. Là cái chum này thì nó phải hơn 1 năm. Cái chum nhỏ kia là nó phải 11 tháng là mới ăn được. Chủ nhà ơi, bạn ơi hãy đến nước mắm đâu. Nước mắm đặc biệt nha. 14개월 정도 숙성한 느엉맘은 판매가 용이하도록 미리 걸러 항아리에 담아 놓습니다. 그리고 주문이 들어오면 바로 통에 채워 판매합니다. Bao nhiêu anh trả tiền luôn? 2 lít 320, lít 160. Cái này nước mắm này thì nó chế biến được nhiều loại gia vị xào nấu rồi những cái này nước mắm chấm. 다시 송카우 해변으로 돌아왔습니다. 그런데 상인 한 분이 신중하게 멸치를 고르고 있습니다. 확인하고 또 체크하고 도대체 뭘 찾고 있는 걸까요? Mùi tụng làm người ta 말리기 좋은 멸치가 따로 있나요? cá mắc quá ti là mình không có làm, mình làm ít đó, mình để cho người ta nó bán mồi. Mình làm cá tốt là số lượng lần nó ít, con cá đây nó tư, thành nó tốt. 가격은 싸고 상태는 좋은 멸치를 찾기 위해 구매할 땐 신중할 수밖에 없다고 하네요. 열심히 고른 멸치를 가지고 해변에서 20여 분 정도 달려 도착한 곳은 멸치 건조장입니다. Bây giờ mình đổ vô mình luộc, bây giờ mình đổ ra vô trong thùng, rồi bắt đầu mình ban dĩ ra, rồi mình bỏ vô mình luộc. 전통 방식 그대로 장작을 이용해 불을 피우는데 온도가 150도는 돼야 단시간 내 맛있게 멸치를 삶을 수 있습니다. 6 giờ bỏ lửa vô đây là cỡ 6 giờ. 건조에 들어가기 전 해변에서 가져온 멸치가 제일 먼저 거치는 것은 세척 작업입니다. 그 다음엔 멸치를 판에 널어주는데요. 여기서 큰 사이즈의 멸치는 일일이 골라내줘야 한다네요. Không, cái đây thì mình lượm ra mình ăn, rồi cái đây mình tụng, cái đây giờ mình lượm ra mình ăn. 큰 멸치는 말려도 상품성이 떨어지기 때문에 골라낸답니다. 모든 과정이 수작업으로 진행됩니다. 삶는 솥에 들어갈 수 있는 최대 높이만큼 판을 쌓아줍니다. 무게가 상당하기 때문에 호이스트를 이용해서 찜기에 넣어주는데요. 마무리로 판이 위로 떠오르지 않도록 돌로 단단히 눌러줍니다. 그리고 미리 끓여놓은 물을 채워줍니다. Thời tiết nó nóng làm này nó cũng mệt.
염도 조절을 위해 물에 소금을 넣고 크기에 따라 3분에서 5분 정도 삶아냅니다. 보통 하루에 1톤 정도 가공을 하는데 멸치를 삶는 시간만도 3시간 이상이 걸립니다. 멸치가 아주 맛있게 삶아졌습니다. Vậy nha. Rồi con cá đi nó giờ nó đã chín rồi. Ok, đẹp rồi. Rồi bây giờ tận nén rồi chuẩn bị ra phơi. Rồi lại khiêng phơi. 이제부터 본격적인 건조 작업이 시작됩니다. 건조해야 하는 양이 많다 보니 판을 넣는 시간만 2시간 이상 걸린다네요. Chắc cỡ tầm thiêu thời tiết. Nắng á, thời tiết nắng á là mình bao cũng 5 tiếng. Mà không biết là mưa có mưa hay không. 멸치를 잡는 것이 남자들의 일이라면 건조하는 건 여자들의 몫입니다. 그런데 한 번에 옮기는 판의 무게가 대략 20kg. 여자들이 들기엔 가벼운 무게는 아닙니다. Nặng không mẹ? Nén. 이번엔 비닐을 벗겨내는데요. 쌓여있는 이 판은 뭘까요? Đây là cái nghiệm ra còn lại. Bây giờ một chút nữa là mình cũng phơi luôn. 요즘은 우기라 해가 떠 있는 시간도 짧고 비가 오는 경우도 많아 전날 덜 마른 멸치들은 다음 날 다시 말립니다. Cái dãy bên kia là để phơi cá nghiệm ra, còn dãy bên đây là phơi cá ngày nay mới làm. 색깔로도 확연하게 구분이 됩니다. 건조는 깨끗하게 말리기 위해 기둥을 세우고 그 위에 널어 말리는데요. 이렇게 하면 건조도 빨라지고 부패도 방지할 수 있다고 합니다. 멸치를 널고 잠깐 짬이 나 모두 모여 앉았습니다. 그런데 굉장히 친해 보이시는데요. Ý là mình hàng xóm mà. Ví dụ mấy người hàng xóm bên nhau mình biết người đó ăn ở không. Mình kêu xuống làm là mình biết với nhau. 이곳 사람들에게 멸치는 삶과 맞닿아 있습니다. 이 일을 하면서 생계를 이어왔기 때문이죠. Có hết á, ai muốn làm cái gì làm mà gánh cá cũng xong, mà đi cắt cá cũng xong, rồi làm cá đi cũng xong. Rồi có người nó cũng đi làm công ty dưới kia. 갑자기 비가 내립니다. 멸치가 비를 맞으면 낭패라 서둘러 판을 걷습니다. Nó ướt là nó sẽ hư hàng. Nó ướt nước mưa là nó sẽ hư hàng. 애써 널었던 멸치를 다시 들고 들어옵니다. 그런데 언제 비가 왔냐는 듯 거짓말처럼 다시 맑아졌습니다. Mọi người ơi, trời hết mưa rồi, bây giờ đem ra phơi lại đi. Ok. 아이고야, 걷어들였던 판을 다시 널기 시작합니다. 그런데 이때 하늘도 무심하시지 다시 빗방울이 떨어집니다. 아니, 지금 또 걷는 거예요? 비 와서? Tụ vào vô mưa. Giờ vào vô lại. Thấy không? Mới xưa vậy mà mệt tụ không? Không có mưa. Hết mưa rồi. Thôi im bây giờ từ trong. 지금 또 끝인 거 아니에요? Hết mưa rồi đúng không? Hết mưa đâu. Sững đâu. 그럼 어떻게 해요? 다시 널어요? 응? bây giờ để lại hả? Để lại. Không. Để đâu? Để lại phơi nữa. Mưa trong vô. Hết mưa đâu đỡ lại. 날씨가 어찌나 변덕스러운지 몇 번씩 왔다 갔다 했습니다. Ra đúng một lúc về vui không? Thằng đầu bắt đầu thấy tàu ông nắng là bưng ra mà tàu mưa là bưng chạy vô. Cứ vậy mà cứ thế mà làm. Thôi bây giờ hai vợ chồng đi về nhà ăn cơm. Mấy chị em cô bí đồ ở đây giữ lại. Chừng nào xong bưng vô để làm. 한 차례 소동을 마무리하고 늦은 점심을 먹으러 집으로 출발합니다. Ai là người sẽ chuẩn bị nấu đồ ăn trưa? 아, 진짜요? 오늘 점심은 남편이 맡았습니다.
미리 말려놨던 잔멸치를 꺼내서 준비해 놓습니다. Nấu canh một ít, rồi mình ngào một ít, mình cho gia vị ngào vô đây, rồi nấu canh là qua bên đây. 첫 번째 요리는 멸치볶음인데요. 먼저 멸치를 팬에서 볶다 느엉맘 소스를 넣고 잘 섞어준 후 마무리합니다. 우리나라의 멸치볶음과도 비슷해 보이는데요. 베트남에서도 많이 먹는 반찬이라고 합니다. Cá cơm á là nó đủ loại, đủ món làm như chú nói vừa rồi, chú nói là rất là nhiều, làm chế biến nhiều món ăn. Nhưng mà được có cái là nước mắm nữa. Nó nổi tiếng về nước mắm cá cơm nữa. 다음 요리는 멸치로 탕을 끓이려고 하는데요. 먼저 멸치를 넣고 국물을 우려낸 후에 시원한 맛을 내줄 무도 넉넉히 넣어줍니다. 그리고 마지막에 고수를 넣어주면 담백하고 시원한 멸치탕 완성입니다. 이번엔 샐러드를 준비하신다는데요. 그린 망고채를 써는 방법이 아주 독특합니다. 모양이 예쁘진 않지만 효율적인 것 같은데요. Làm sao mà chặt hay quá vậy? Chặt mà không nhìn đi tay mà làm hay đấy vậy? Kỹ thuật. Bây giờ thì nó có dao bào rồi, hồi xưa đâu có. Tất cả đều chặt hết. 그린 망고와 오이, 허브 등 각종 채소를 담고 위에 볶음 멸치를 솔솔 뿌려주면 멸치볶음 샐러드 완성입니다. Rau thơm, xài, xoài, chanh, cá cơm một. 직접 건조한 멸치로 만든 푸짐한 점심 밥상이 완성됐습니다. 사실 멸치만 있으면 굳이 다른 재료들을 살 필요가 없을 정도로 만들 수 있는 음식이 많다고 하네요. Hai vợ chồng á ưng nhau á giờ cũng nhờ cái người đi rồi qua để con đỡ kiến vô rồi giờ cho con ăn hẹp cũng nhờ cái người này. 점심을 먹고 건조장으로 돌아오니 벌써 오후 5시입니다. 그동안 바닷바람과 햇빛을 받아 잘 마른 멸치를 이제 거둘 시간입니다. Cái nào nó cứng là mình biết khô, cái nào còn mềm mà là nó còn ướt. Nè con cá đây còn mềm nè, nó còn ướt, còn con cá trong tại nó cứng là con cá khô. 요즘 같은 우기엔 7시간은 말려야 최적의 상태로 말릴 수 있습니다. 빠르게 걷어들이는 작업을 마무리합니다. 그런데 비닐은 왜 펴는 걸까요? Cái ra đổ cái khô vô, đổ vô xem mà hốt lại. 오늘 말린 멸치를 포장할 시간. 판에 있던 멸치들을 한 곳에 모읍니다. Bán lại cho công ty để công ty xuất đi các nước châu Á. 대부분의 상품이 수출되는데 가장 많이 팔리는 나라는 중국이라고 합니다. 오늘 건조한 멸치는 총 160kg, 포장은 20kg 단위로 상자에 담습니다. 해는 떨어졌지만 아직도 더워 연신 땀을 닦습니다. Đúng. Làm như thế này thì nó phải làm cái người đi nó phải nóng cho. Rồi sao? 그런데 더워서 힘들다고 하시면서 이상하게 모두 긴 팔을 입고 계시네요. Trời nóng mà tại sao mày mặc áo dài? Sợ đen. Mẹ sợ đen hả? Vâng. Tại sao ạ? Mình đỡ trứng cho nó đẹp cho đen ai coi, ai nhìn tiền thử đỡ cho nó trứng vô. 더워도 미모는 포기할 수 없으시다네요. 멸치 가격은 20kg짜리 한 상자 기준으로 200만 동, 한화로는 약 10만 원 정도 합니다. 인심 좋게 덤까지 듬뿍 넣고 꽉꽉 눌러 포장합니다. Thì làm mệt nhưng mà làm đông nè, nhân công đông đó nó vui. Nói chuyện qua lại vậy nó vui. 새벽부터 시작한 일이 저녁 8시가 돼서야 끝이 났습니다. Rồi bây
giờ xong công việc rồi, hai cháu cứ về. Dạ, ok. Rồi, ngày mai mình gặp lại làm tiếp. Dạ, ok. Rồi, giờ tất rồi. Công việc bữa nay vui. Giờ xem xuôi đầu về nhà, đem rửa nghỉ. Tao có cá làm tiếp.